hứa hẹn sẽ là bộ môn góp phần khai phá rất nhiều tiềm năng mới tại Simba. Xin mời quý vị cùng xem một đoạn video giới thiệu ngắn ngay sau đây. Trên sân khấu kỷ niệm sinh nhật Seoul lần thứ 8 đêm nay, chúng tôi hân hạnh mang đến quý vị một màn trình diễn mới bất ngờ và đặc sắc, nhạc kịch đương đại Musical Theater với tiết mục Doremi, một trích đoạn trong vở nhạc kịch nổi tiếng The Sound of Music. Xin quý vị dành một tràng vỗ tay cho cô Adele Van de Vander cùng với các thành viên của nhóm Little Lyricist. Oh, hello. Hello, Gretel. How are you? What is this? Oh, this is my guitar for when we're all going to sing together. We don't sing. But of course you do. Everybody sings. But we don't know any songs. You don't? No! Well, then I'll just have to teach you. So come and sit over here. Let's start at the very beginning, a very good place to start. When you read, you begin with A, B, C. When you sing, you begin with Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. Do, Re, Mi. The first three notes just happen to be Do, Re, Mi. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Ti. Let me see if I can make it a bit easier. Listen carefully. Do, a deer, a female deer. Ray, a drop of golden sun. Me, a name I call myself. Far, a long, long way to run. So, a needle pulling thread. Female deer, red, a drop of golden sun. Me, a name I call myself. Far, a long, long way to run. So, a needle pulling thread. La, a note to follow. So, tea I drink with jam and bread. That will bring us back. I drink with jam and bread. That will bring us.
go for la-ti-do. So